Rất có các bạn đã trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm thêm một loại slime và giới thiệu. Đây là hộp, mình xin lỗi. Đây là hộp dụng cụ của mình ha. Bây giờ mình sẽ mở ra. Ở trong đây là có tất cả slime và một bịch đồ để làm slime. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm nhé. Đầu tiên các bạn cần chuẩn bị là một cái hộp, một chiếc hộp nhé, một chiếc hộp nước lọc đó các bạn. Để mình lấy nha. Nước lọc đây. Đây là nước lọc ha. Để mình chỉnh máy lại xíu. Nước lọc dùng để trơ miệng. Màu mình hôm qua mình có 5 chai mà hôm nay không biết sao mà mình bị mất hết một chai rồi. Mình còn 4 chai mình bị mất màu xanh lá các bạn. Mình bị mất màu xanh lá đó. Tiếp theo là bạn sử dụng keo. Mình có 2 chai keo nhưng mình sẽ làm từng đợt ha. Bây giờ và một dụng cụ để thiếu đó cho là cái đồ khuấy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu làm. Let's go. Mình còn quên giới thiệu nữa, đó chính là một cái dụng cụ để đo nước. Đây, cái này để đo nước này. Bây giờ chúng ta sẽ let's go làm thôi. Đầu tiên mình sẽ cho hồ vào trong đây. Các bạn sẽ cho một lượng hồ tùy thích vào. Mua cái chai hồ này với giá là 3.000. Có chỗ nhiều bạn thì sẽ bán 5.000 một chai. Còn có chỗ nhiều bạn thì chỉ bán 2-3.000 giống ở chỗ của mình bán thôi. Mình sẽ cho thêm một ít hồ vào nữa cho nó nhiều. Một cái chai giống như là mình làm ra được 2 phần slime á. Bây giờ mình sẽ, các bạn có thấy không? Đó. Đây là hồ, mài quá, hồ nó đặc chung rồi. Hồ nhé. Tiếp đến là mình sẽ cho nước vào đây, nước vào đây. Mình sẽ cho một lần làm giống như mình sẽ cho là 1,5 cốc nước. Đây là 1 cốc nước rồi. 1,5 cốc. Đây. 1,5 cốc nước rồi đó các bạn. Tiếp đến là mình sẽ khuấy đều lên. Khuấy cho nó đều lên luôn. Mình khuấy cho nó đều lên luôn hay là giờ bạn đã thấy nhiều rồi. Bây giờ mình sẽ pha màu. Mình muốn có màu xanh dương, mình muốn có màu tím mà giờ mình không biết pha màu gì với màu gì. Bây giờ mình sẽ pha màu bây giờ mình pha đại nha. Mình pha màu xanh với màu hồng, xanh dương với màu hồng nha. Hai giọt xanh dương. Khuấy đều lên. Mình đã có một màu xanh dương rồi. Và một giọt hồng. Các bạn nó kìa, nó ra màu tím nè. Đúng là sự mình làm đại nhưng mà nó cũng ra được ra màu tím mà mình thích. Rồi bây giờ mình sẽ cho dung dịch trơ miệng với lại nước vào. Đầu tiên á, các bạn sẽ bỏ vào ở đây á là 1 giọt trơ miệng, 2 giọt, 3 giọt, 4 giọt rô miệng ha. 4 giọt rô miệng và nước. Mình sẽ pha nước vào đây. Không biết sao cái máy của mình nay nó trục trặc, cái gì nó trục trặc hoài à. Các bạn đừng có. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước vào đây nhé. Rồi mình sẽ cho gần 1 cốc nước, 2/3 cốc nước. Mình sẽ lắc đều lên, sẽ trộn bằng cái cây này luôn. Mình sẽ trộn lên, trộn đều lên đó. Quá các bạn nha, mới dính có một miếng thôi mà nó ra rồi. Bây giờ mình sẽ rưới từ từ vào.
Wow các bạn, nó đã đặt lên rồi. 4 giọt trôi miệng và cúp nước, một cúp giống vậy là 10ml nước đó các bạn ạ. Ý 5 chứ. Một cúp giống vậy 5ml nước. Màu này không có dính đâu, nhìn thì tưởng màu đen thiệt luôn á. Nhìn thì chắc hẳn bạn nào mà các bạn cũng tưởng là màu đen. Mình cũng nhìn ở trong máy giống màu đen thiệt luôn á, mà đấy là ở ngoài rõ ràng các bạn nhìn là màu tím. Trời, ở trong nhìn màu xanh mà mình kéo cái vậy thì bạn nhìn sẽ thấy màu xanh. Hầu như là máy nào cũng vậy. Dẻo lắm ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích em bấm like, subscribe được xem nhiều video mới nhé. Bye bye.